chưa bao giờ thấy hiện trường câu cá biển vỡ như vậy. Để bắt được cá lớn ở biển sâu, người đàn ông không chỉ mời 3 người đàn ông mạnh mẽ đến giúp đỡ, còn lấy ra cần câu nặng mà mình đã cất giữ nhiều năm. Ngay cả mồi cũng dùng rồi, mười mấy 20 cân cá chiên lớn. Hàng cá ở vùng biển này rất phong phú, chỉ vài chục giây, hắn liền câu được một con cá chiên hơn 10 cân. Mà đây chỉ là mồi câu cá hôm nay họ câu cá. Sau khi treo miếng mồi cá lớn này lên móc cá, hắn không chút do dự đem nó ném xuống biển. Ngay sau đó đưa cần câu cho người đàn ông mạnh mẽ đầu tiên trong ngày. Khi mồi từ từ chìm xuống, camera dưới nước, máy ghi lại cảnh tượng kinh hoàng. Đột nhiên, con lớn nhất trong số chúng tăng tốc, một miếng sẽ mười mấy cân cá chiên nuốt vào bụng, lập tức xoay người dữ dội, chạy trốn vào xác tàu đắm ở biển sâu. Sawyer chưa kịp phản ứng, cần câu trong tay lập tức bị một cỗ không thể chống cự, sức mạnh của sự từ chối thành một hình chữ C tuyệt vời. Cả người bị mạnh mẽ kéo về phía trước. Hai chân anh ta kẹt trên bong tàu, cơ bắp ở lưng bị đốt cháy ngay lập tức, nhưng con quái vật dưới nước, sức mạnh quá đáng sợ. Bánh xe dây phát ra tiếng kêu thê lương, dây câu bị điên cuồng kéo ra. Đồng đội bên cạnh thấy vậy, lập tức từ phía sau ôm chặt eo chất lỏng khóa, đẩy cân nặng của mình lên. Nhưng dù vậy, sức mạnh của hai người đàn ông mạnh mẽ cộng lại cũng chỉ là miễn cưỡng đối đầu với vật khổng lồ. Cần câu vẫn bị ép chết, không thể nâng một xu nào cả. Đây là một thất bại hoàn toàn. Chúng tôi hoàn toàn được cung cấp năng lượng trên cái đầu tiên. Cái này, một là hắn cảm thấy mình không phải đang đánh nhau với một con cá, nó đang làm việc với một đoàn tàu chạy hết tốc lực. Hắn cố hết sức để xoay cánh tay, nhưng mỗi vòng quay đều rất khó khăn. Ồ, wow, cuối cùng, một bóng người khổng lồ màu nâu đỏ nổi lên từ mặt nước. Đó là một cái dài 7 feet, đá khổng lồ nặng 400 pound. Nhìn con quái vật đáng sợ này, mọi người đều bị ấn tượng bởi sức mạnh của thiên nhiên. Anh ấy thừa nhận cảm giác như thế nào khi kéo mạnh 900 tất cả đều không bằng mấy phút ngắn ngủi vừa rồi, kéo đến bạo lực. Sau một lễ kỷ niệm ngắn, thách thức tiếp tục. Người thứ hai xuất hiện là vận động viên thể hình chuyên nghiệp hàng đầu James. Kết quả kéo mạnh của anh cũng đạt mức đáng kinh ngạc 7,05 triệu. Chứng kiến trận chiến vừa rồi, James không hề sợ hãi, nhưng lại khơi dậy tinh thần chiến đấu mạnh mẽ hơn. Hắn thề sẽ cùng cự vật cứng thép đến cùng. Một máu vừa rồi đồng đội bị sỉ nhục, thuyền trưởng lại thả cá tươi. Lần này vật khổng lồ đến nhanh hơn và mạnh hơn. Cần câu tải lên lực kéo dữ dội hơn vừa rồi. Cơ bắp trên người James lập tức bật gân xanh. Hắn gầm lên, cố gắng dùng sức mạnh mà mình tự hào, kéo vật khổng lồ trực tiếp lên khỏi mặt nước. Tóc tóc tóc. Cuộc sống ô. Tốt bạn chiến đấu. Tôi không thể tìm thấy nó. Bạn hiểu rồi. Bạn có nó bạn sẽ cho. Tôi cảm thấy rơi. Nó. Nhưng hắn vẫn đánh giá thấp đối thủ. Sức mạnh của con cá này hình như còn đáng sợ hơn cái trước. Sau khi phát lực mạnh, James có một trọng tâm không ổn định, cá khô khổng lồ bị giật khỏi tay hắn, rơi xuống biển với một tiếng nổ. Hiện trường lập tức rơi vào hỗn loạn. Cảnh kịch tính này làm mọi người bất ngờ. Lời hùng biện vừa rồi dường như vẫn còn ở bên tai, trong nháy mắt đã bị thực tế đánh mạnh một cái tát vào mặt. May mà thuyền trưởng có nhiều kinh nghiệm, mỗi cần câu đều được buộc bằng dây thừng. Mọi người vội vàng kéo cần câu về. James không thể lo lắng được, giữ lại cá. Với sự hỗ trợ của hai đồng đội, tiếp tục với cái này, ông lớn cáu kỉnh bắt đầu trận chiến bập bênh. Trên mặt hắn đầy vẻ không cam lòng sau một trận chiến khó khăn. Con cá mú này cũng gần 400 pound. Cuối cùng bị kéo đến bên thuyền, James gần như mệt mỏi. Hắn dựa vào thuyền, thở hổn hển. Nói thẳng ra câu cá biển thật là một công việc vất vả. Kẻ thách thức thứ 3 hôm nay, hơn thế nữa, anh ấy là nhà vô địch thế giới, cựu thành viên lực lượng đặc biệt, Devin Larat. Vài năm trước Đắc từng thách thức đá Goliath. Lúc đó cho dù có hai đồng đội giúp đỡ, hắn vẫn là bị cự vật cường đại lực lượng nặn ra cái túi biểu cảm động vật ma lửa khắp mạng đó. Lần này hắn mang theo quyết tâm báo thù và trang bị mạnh hơn, thách thức lãnh chúa đại dương một lần nữa. Thuyền trưởng đeo dây đeo cho Đắc và giải thích chi tiết như làm thế nào để sử dụng trọng lượng toàn thân và sức mạnh chân chống mưa. Với bộ trang bị này, tiếng Đắc như hổ thêm cánh khi con mồi thứ 3 bị ném xuống biển. Rất nhanh đã thu hút được một cá mú khổng lồ. Anh ta liên tục tuần tra bên cạnh thuyền đánh cá, đột nhiên một con báo nuốt mồi. Khoảnh khắc dây câu căng, cái quen thuộc đó như muốn kéo sức mạnh xé xác người ta. Ở đó bạn đi thực, thi thể của Devon bị khóa vào dây đeo, ngã ra sau, hai chân chống lại dây thuyền. Trọng lượng toàn thân,
đều biến thành tư bản đối kháng. Túi biểu cảm cổ điển đó một lần nữa, lần thứ hai hiện lên trên mặt hắn, nhưng lần này, trong ánh mắt của hắn có thêm vài phần bình tĩnh và kiên nghị. Hắn một tay nắm lấy cần câu, mặt còn lại tận dụng khoảng trống. Bánh xe dây lắc điên cuồng, hạn chế có một lần tuyệt đẹp tiếng đắc. Rõ ràng là biết rõ hơn hai người đầu tiên làm thế nào để hòa hợp với người quay cuối cùng. Với sự giúp đỡ liên tục của đồng đội, Đắc phát động cuộc tổng tấn công cuối cùng. Với một tiếng hét, cuối cùng, con cá mú khổng lồ không kém này kéo thành công lên khỏi mặt nước. Mặc dù cả ba đối thủ đều thở hổn hển, bối rối, nhưng khuôn mặt của họ tràn đầy, nhưng là niềm vui vô cùng sau khi chinh phục kẻ mạnh. Cuộc đối đầu giữa con người và thiên nhiên không chỉ kiểm tra sức mạnh hàng đầu thế giới của họ, làm cho họ sâu sắc hơn nhận ra sự huyền bí và uy nghi của đại dương. Sau tất cả, cơ hội chiến đấu với quái vật biển sâu ở khoảng cách không như vậy, đó là giấc mơ hoang dã nhất trong trái tim của mỗi người đàn ông cứng rắn. Chưa bao giờ thấy hiện trường câu cá biển vỡ như vậy. Cần câu trong tay đàn ông đang bị một lực lượng khủng bố kéo thành cá cơm phóng đại. Và mưa kèm theo một tiếng nổ. Cần câu này có thể chịu được lực kéo cực mạnh 150 pound, bị nổ tung ngay lập tức. Hai người đứng tại chỗ, thổi bùng lên những tiếng kêu kinh ngạc không thể tưởng tượng được. Vật thể khổng lồ dưới nước là gì, có thể có sức mạnh hủy diệt như vậy. Vừa rồi, thuyền trưởng đặt một cái chiên nặng mấy chục cân, cá treo móc cá, không chút do dự ném xuống biển. Dùng mồi lửa khổng lồ như vậy, họ muốn câu cá, tuyệt đối là bá chủ thực sự của vùng biển này. Ngay sau đó một con quái vật khổng lồ đã nhắm vào mục tiêu, nuốt một miếng mồi cá khổng lồ. Theo trên mặt nước, trong nháy mắt cảm thấy sức mạnh như núi đổ biển. Hắn ngã ngửa ra sau, cố gắng sử dụng kỹ thuật nâng cao, buộc kéo vật thể khổng lồ ra khỏi đáy biển. Sức ì khổng lồ của vật thể khổng lồ lao xuống đáy biển, trực tiếp vượt quá giới hạn vật lý của thiết bị. Thế là xuất hiện cảnh tượng chấn động lúc mở đầu. Cần câu bị vỡ ngay tại chỗ, ngay cả bánh xe cá giá trị cũng lập tức bị đẩy xuống biển sâu. Tiao nhìn cái nắm còn lại trong tay, mặt đầy nghi ngờ cuộc sống. Đội không nản lòng, Ross thay đồ mới đi, ném mồi cá cỡ lớn xuống nước một lần nữa. Không lâu, cần câu lại bị kéo mạnh. Dio bám lấy cần câu, dùng hết sức lực toàn thân phát lực mạnh. Giữ lại, giữ lên, giữ lên, giữ lại, giữ chặt, giữ chặt. Trời ơi, tôi sẽ đi coi chừng. Với những rung động dữ dội, chiếc cần câu hoàn toàn mới này lại bị nổ tung. Nhìn thấy cần câu bị loại bỏ, đồng đội vội vàng tiến lên giúp đỡ. Hắn đeo găng tay bảo vệ, đặt chân lên thuyền, trực tiếp dùng cả hai tay nắm lấy dây chính ni lông dày, cố gắng sử dụng sức mạnh vật lý và quái vật mở ra cuộc giằng co nguyên thủy. Ôi chúa ơi! Anh ấy đang vượt qua, anh ấy đang vượt qua. Ôi không! Phép màu đã không xảy ra, chỉ nghe một tiếng động, dây câu thô ráp đó có thể chịu được lực kéo 400 pound, bị quái vật dưới nước cắt đứt. Chỉ nửa tiếng thôi, họ liên tiếp bị đánh 2 đòn. Không cam lòng, theo điều chỉnh trạng thái và đặt gậy một lần nữa, sau hàng chục giây kéo mạnh. Lần này cuối cùng anh ta cũng thành công kéo được một cái, hơn 100 pound cá mú trompet. Phân tích Rosie, con cá này có thể bị kéo lên là may mắn. Bởi vì sau khi anh ta cắn câu bơi bất thường về phía đáy du thuyền, không vào được xác tàu. Sau khi thả nó ra, Rosie lại để lại đôi tai to. Rất nhanh lại một làn sóng cắn mạnh nữa truyền đến. Nhưng vài giây sau, cần câu đột nhiên mất trọng lượng. Vật thể khổng lồ thực sự dưới nước, đâm vào độ sâu của con tàu đắm trong một cử chỉ không thể ngăn cản. Xác tàu sắc nhọn cắt dây câu ngay lập tức. Những thất bại liên tiếp khiến Rosie rất tức giận, chỉ có thể gửi đi cần câu hạng nặng mà mình đã cất giữ nhiều năm và thắt lưng cá sống cho theo. Trong khi đó, cậu bé Noah may mắn bắt được một con cá chiên tươi. Ross lập tức treo nó lên móc câu và ném nó xuống biển, mùi máu tươi nhanh chóng kích nổ giết gà. Cột câu nặng trong tay David lập tức bị kéo thành đầy cung, đó là một cái lớn. Anh ấy chưa biết mình bị mắc câu, không biết anh ấy bị mắc câu nhưng hãy cả hai bạn sẽ hư hỏng nó. Vay. Không có bất kỳ đề phòng nào, David bị Gubrali kéo lộn xộn, la hét để bạn bè ôm mình. Đối mặt với hàng trăm pound vật thể khổng lồ dưới biển sâu, con người tuyệt đối không thể chống lại chỉ bằng sức mạnh của cánh tay. Người câu cá phải có kỹ năng sử dụng dây an toàn, nghiêng trọng tâm cơ thể về phía sau, sử dụng toàn bộ trọng lượng cơ thể để tiêu thụ với cá. Đứng dưới sự hướng dẫn của mọi người, David giữ vững chân sau một trận chiến bập bênh dài, một đốm đá khổng lồ nặng hơn 300 pound. Cá được kéo lên khỏi mặt nước thành công, thân hình to lớn thật đáng kinh ngạc. Sau khi nghỉ ngơi một chút, Rosie ném mồi một lần nữa, lần này động tĩnh dưới nước mạnh hơn. David nghiến răng, cố gắng hết sức để làm rung chuyển dư luận trong tiếng cổ vũ của bạn bè. Khi vật thể khổng lồ cuối cùng này nổi lên mặt nước, mọi người đều reo hò. Đây là một siêu vật thể nặng gần 400 pound, miệng khổng lồ và hậu thế Becky hiển thị sự thống trị của biển sâu. David cẩn thận giúp anh ta tháo móc câu ra, nhìn con vật khổng lồ lặn trở lại đáy biển. Nhìn lại thử thách điên rồ hôm nay, đội Kiều Tây không chỉ làm gãy 2 cần câu hàng đầu, ngoài ra còn mất 3.000 đô la Mỹ thiết bị. Nhưng khi khoảnh khắc con thú khổng lồ dưới biển nặng hàng trăm pound nổi lên mặt nước, tất cả mệt mỏi và đau lòng đều biến mất. Đây là điểm hấp dẫn nhất của câu cá biển sâu.
Bạn không bao giờ biết độ sâu của đại dương rộng lớn, giây tiếp theo sẽ xuất hiện quái vật không rõ gì. Người đàn ông thể hình nặng 260 pound này, lúc mới lên thuyền còn cảm thấy câu cá biển không qua được như vậy, nhưng vài giờ sau, hắn lại bị một con cá ép hai chân mềm nhũn, cánh tay hoàn toàn mất đi sự từ chối. Điên rồ, điên rồ. Rồi, thuyền trưởng cũng phải ôm eo anh ta từ phía sau, để ngăn anh ta bị kéo thẳng xuống biển. Điều trớ trêu nhất là sự tra tấn này chỉ là món ăn cuối cùng. Vừa đến điểm câu cá, cây cần câu của Drew đột nhiên bị ép thành hình cung, một con cá bay lên khỏi mặt nước, lăn đầu liên tục trong không khí. Sau khi cá cắn móc, nơi nguy hiểm nhất không chỉ là tốc độ, nhưng sẽ sử dụng, con cá dài sẽ quấn dây câu. Sau vài lần cất cánh, dây mỏng nhanh chóng bị mài mòn, con cá lớn đầu tiên trốn thoát. Ngay sau đó một cần câu khác lại trúng cá, một con cá chiên được kéo lên thuyền, dưới nước đột nhiên xuất hiện một bóng người màu xám, cố gắng trực tiếp lấy hàng cá. Đó là một cuộc chiến, hắn không rời đi ngay, thay vào đó, nó cứ xoay quanh đáy thuyền chờ cơ hội thứ hai. Drew đeo mặt nạ và nhảy xuống biển. Thuyền trưởng Josie đang cầm cá, ở bên cạnh thuyền dụ dỗ giết chóc đến gần, nhưng Mộng Ca vốn tưởng mình đến đây để câu cá. Kết quả vừa mở đầu đã thấy cá của nó bị đứt dây, cá mập cướp thức ăn, đồng đội xuống biển dán mặt quan sát. Nhưng những hình ảnh này cũng không làm cho hắn thu hồi tự tin. Sau khi đến lượt anh trai cầm gậy, hắn nhanh chóng kéo lên một con cá rán. Toàn bộ quá trình hầu như không gặp phải kháng cự, thậm chí còn có sức mạnh dự phòng để hiển thị cánh tay trước ống kính. Nhưng thuyền trưởng Josie không cho anh ta nghỉ ngơi, bởi vì con cá lớn thực sự dưới đáy thuyền, lúc này còn chưa mở miệng. Kiều Tây trực tiếp đổi thành cần câu nặng, dây thô và dây đeo lưng cá hồi chuyên nghiệp, lại chọn một con cá sống cỡ lớn. Toàn bộ con cá treo lên móc chìm xuống đáy biển, dám dùng cá sống cỡ này làm mồi, mục tiêu chắc chắn không phải là liệt sĩ bình thường. Lần đầu đặt mồi, anh bơm trứng nhanh chóng kéo lên một con cá mú. Kích thước của con cá này đã không nhỏ, nhưng cầu phán đoán, hắn tốt nhất chỉ có thể coi là khởi động. Chiếc Big Boy ở thứ hai lại chìm xuống đáy biển. Chỉ vài giây, cột câu đột nhiên đập xuống, cốc dây xoay tốc độ cao ngay lập tức, vật thể khổng lồ dưới nước ngay lập tức kéo sau khi nuốt mồi, chạy dây câu về phía đá ngầm. Đối với người khổng lồ này, nguy hiểm nhất không phải là cái cưa ở phía sau, mà là mười mấy giây đầu tiên sau khi cắn móc. Một khi để anh ta vào khe hở của đá ngầm, dây câu sẽ bị mắc kẹt hoặc bị mòn bởi đá. Lái xe nhiều hơn, phá vỡ nó trở lại. Nhưng Mạnh Ca chỉ có thể dùng toàn thân lực lượng nâng cần câu lên. Nhưng mỗi 1 mét dây câu hắn rút về, vật thể khổng lồ dưới nước có thể lấy lại 2 mét ngay lập tức. Cửa hàng cá sống ép chặt đùi, cánh tay mập mạp nhanh chóng lao xuống, vai và lưng đều căng. Tư thế đứng ổn định ban đầu bắt đầu biến dạng, cả người cũng liên tục bị cởi bỏ chức danh thuyền. Mới bắt đầu, trứng nhảy ca còn muốn dựa vào vũ lực nhanh chóng kết thúc chiến đấu, nhưng rất nhanh hắn đã phát hiện, con cá này không quan tâm đến cơ bắp của nó. Trọng lượng trong phòng tập thể dục sẽ không chống cự, sẽ không đột nhiên nổ ra lần chạy nước rút thứ hai. Vật thể khổng lồ dưới nước này sẽ liên tục đổi hướng, mỗi lần lặn có thể cướp lại dây câu vừa lấy về. Sau khi hai bên liên tục cưa, động tác của trứng càng ngày càng chậm, chân cũng bắt đầu run, nhưng cá đã dần dần được kéo ra khỏi đáy biển. Chỉ cần giữ áp lực, có cơ hội nhìn thấy khuôn mặt thật của hắn. Sớm thôi, một bóng đen khổng lồ từ từ nổi lên từ vùng nước sâu. Đầu tiên lên khỏi mặt nước là một cái đùi phóng đại đến gần như biến dạng. Tiếp theo là đầu rộng và thân hình to lớn. Đây là một con cá mú khổng lồ, hình ảnh gần 5 triệu. Khi cơ thể anh ấy trôi nổi bên cạnh thuyền, chiều rộng hình ảnh gần bằng nửa con tàu. Trước đây cái kia bị trứng phượng ca dễ dàng kéo lên đống đá, con cá ở trước mặt hắn thậm chí như một con cá mồi, cho đến khi cá hồi hoàn toàn nổi lên mặt nước. Nhưng anh bơm cuối cùng cũng buông cần câu ra. Lúc này cánh tay của hắn đã hoàn toàn kiệt sức, ngay cả đứng vững cũng trở nên khó khăn. Đơn giản đo lường và sau khi chụp, đám đông thả cá khổng lồ xuống nước, giúp anh ấy lấy lại sức mạnh. Chuyến này ra biển, từ phần còn lại lên không trung ngắt kết nối đến đá bên thuyền 4 phanh. Đến cả con cá sống bị nuốt bởi 500 pound đá khổng lồ. Gần như không có 1 phút yên tĩnh, và anh trai bơm Nito cuối cùng cũng hiểu, có thể nâng vài trăm cân sắt không có nghĩa là bạn có thể dễ dàng khuất phục một hàng trăm cân cá lớn, bởi vì điều thực sự đáng sợ không bao giờ là trọng lượng của cá, mà là sức mạnh của hắn bùng nổ dưới nước. Ông lão chỉ tiện tay ném một con cá nhỏ xuống nước, không ngờ mặt nước lập tức nổ tung một khối nước hoa khổng lồ. Nhìn kỹ đi, hóa ra là một con cá ngừ vây xanh nặng vài trăm cân. Phải biết, nó được gọi là viên kim cương xanh biển. Chỉ cần nghe tên là biết giá trị rất lớn. Thú vị hơn là màn hình radar hiển thị nhiều chấm đỏ. Xung quanh thuyền nhỏ là những con vật biển sâu khổng lồ này. Đối mặt với sự giàu có này, người câu cá đương nhiên không thể bỏ lỡ, nhanh chóng lấy cây lao ra và lên bàn đạp ở mũi tàu. Mặc dù không có loại nào chuyên đối phó với trăm cân cột biển nặng của người khổng lồ, nhưng họ có công nghệ cao trong tay. Điện khí xung harpoon. Người câu cá cứ ném mồi xuống nước, tận dụng khoảnh khắc cá lớn nổi lên mặt nước điên cuồng cướp thức ăn, xem thời cơ mạnh mẽ làm ra cây lao. Cây lao đâm chính xác vào cơ thể cá lớn, ngay lập tức khởi động thiết bị, dòng điện mạnh 3 giây chạy qua thân cá ngay lập tức. Vốn vẫn còn lăn lộn dữ dội, hàng trăm cân cá ngừ vây xanh. Thành thật ngay lập tức ngừng đấu tranh. Cái ngạnh trên cây lao bị kẹt thịt cá.
Vật thể khổng lồ bị điện giật chỉ có thể bị người ta giết thịt. Phi hành đoàn sử dụng dây thừng một cách khéo léo buộc cái đuôi mập mạp của anh ta, dựa vào tời và cần cẩu, từ từ câu cá lớn lên bong tàu. Con cá này có kích thước tuyệt vời, nếu chất lượng thịt cao, dễ dàng đổi lại một chiếc xe nhỏ. Nhưng ở biển này có rất nhiều cá ngừ, cũng không phải cái nào cũng có thể cắm được. Theo quy định chỉ có Big Mac có chiều dài cơ thể đạt tiêu chuẩn mới có thể đánh bắt hợp pháp, nếu tay trượt dính vào cá nhỏ chưa đủ tuổi, đó là một khoản tiền phạt khổng lồ. Vì vậy, những người câu cá phải nhanh mắt, thấy đúng người thật mới bắt đầu. Sớm thôi. Vật thể thứ ba cũng liên tục được kéo lên bong tàu, nhìn thấy chiến thắng phong phú, các ngư dân hài lòng kết thúc biển này. Đi săn, nhưng đưa cá lên thuyền chỉ là bước đầu tiên. Tiếp theo là chìa khóa để giữ tươi. Chuyển màn hình, các ngư dân bắt đầu dọn dẹp nội tạng. Đầu tiên họ cắt bụng cá một cách thành thạo, cắm vào một cái ống nước lớn. Dòng nước áp suất cao, trực tiếp lấy vết máu và đồ lặt vặt trong súng cá, xả sạch sẽ. Sau đó hai người hợp tác, dùng cưa tay cỡ lớn, cạo gãy xương cứng của cá ngừ, tháo toàn bộ đầu cá khổng lồ ra, thậm chí còn lấy ra một cái sâu, trái tim khổng lồ màu tím, chỉ có thể làm sạch hoàn toàn nội tạng và máu để ngăn chặn vi khuẩn phát triển, giữ chất lượng hàng đầu của viên kim cương xanh biển này. Xử lý xong, thuyền đánh cá không ngừng chạy về bến tàu. Những con cá ngừ khổng lồ này đã được làm sạch sơ bộ, bị treo cao bởi cần cẩu. Phải biết, chỉ riêng đầu cá bị cắt bỏ đã chiếm 20% tổng trọng lượng cơ thể. Mặc dù vậy, đặt cân điện tử lên, trọng lượng tịnh vẫn cao tới hơn 550 pound. Nhân viên chuyên nghiệp lấy một ống mẫu chất lượng thịt từ cá, thịt đỏ và đầy đặn nhét đầy ống. Sản phẩm này thật tuyệt vời, chất lượng thịt quyết định giá trị, mấy cái này béo lắm. Màu sắc hàng đầu cá ngừ vây xanh, cuối cùng tuyệt đối có thể bán được một cái cực kỳ giá cao ngất trời. Phải nói, cuộc sống câu cá ly kỳ và thú vị như vậy, nhìn thật sự rất thoải mái. Dùng một con bò nặng mấy chục cân làm sống hai. Mấy tên khốn này muốn câu gì? Khổng lồ trên biển, Ross khéo léo dùng một cái móc cá khổng lồ qua lỗ mũi của thân cảng bò. Con cá lớn vừa rồi còn hùng vĩ, giờ phút này lại trở thành điều tra bắt giữ cấp cao nhất, cướp sự cam dỗ cuối cùng của người ăn. Cách điều chỉnh lõi cứng như vậy, chắc chắn sẽ gặp phải những con quái vật biển sâu bất ngờ. Lần này ra biển, Rosie và thuyền trưởng Jason cùng hai đứa con bắt đầu một thử thách chuỗi thức ăn độc đáo. Kế hoạch của họ rất rõ ràng, bắt đầu với những con cá nhỏ dưới 1 pound, sau đó nâng cấp lên loại cá cỡ trung bình 20 pound, cuối cùng thách thức hàng ngàn pound vật thể khổng lồ dưới biển sâu. Giai đoạn 1 của thử thách là lấy đủ mồi cơ bản. Ở ngoài khơi Jupiter, Florida, dòng hải lưu dồi dào mang đến những đàn cá khổng lồ. Rosie và các con đổi thành móc nhỏ, rất nhanh chóng bắt được rất nhiều cá mòi. Những con cá nhỏ này là vùng biển Florida khẩu phần chung cho các loại cá lớn. Đó cũng là chìa khóa để họ hoàn thành thử thách tiếp theo. Đã hoàn thành giai đoạn đầu tiên của dự trữ mồi, hạm đội bắt đầu di chuyển về phía vùng biển sâu, tìm mục tiêu thứ hai của thử thách. Sớm thôi, máy quay trên không đã gửi lại những hình ảnh gây sốc. Một bóng tối khổng lồ di chuyển trong nước biển xanh, hàng ngàn bến cảng bò tụ tập lại với nhau, làm cho biển động. Đối mặt với những con cá ngoạn mục như vậy, Rosie thậm chí còn không thèm dùng công việc, ném một con sóng khổng lồ trực tiếp từ tháp. Kẹp, GL chỉ co giật 2 lần sau khi rơi xuống nước, biển lập tức nổ tung những tia nước khổng lồ. Một bến cảng bò phát động tấn công. Gần như cùng lúc, một cần câu khác cũng có một báo động điên cuồng xuất hiện. Hai đứa trẻ thay phiên nhau ra trận với những bến cảng bò khổng lồ này. Sâu bắt đầu một cuộc thi sức mạnh. Cảng bò sâu là một loại rộng, các loài cá có hoàn cảnh khó khăn ở vùng biển nhiệt đới. Họ được biết đến với sự hung dữ và sức chịu đựng. Một khi lên mồi, nó sẽ bùng nổ với sức chạy nước rút đáng kinh ngạc. Là sở thích câu cá biển, loài cá mục tiêu yêu thích. Dưới góc nhìn từ trên xuống của máy bay không người lái, trường cá thậm chí còn tạo thành một cuộn rồng cá khổng lồ. Cảnh tượng thật ngoạn mục. Hành vi này thường là cá đang đối mặt với sự săn mồi, một tư thế phòng thủ khi bị đe dọa. Thông qua quay tốc độ cao, làm cho kẻ săn mồi khó nhắm mục tiêu một mục tiêu. Nắm lấy cơ hội, thuyền trưởng Jason sẽ treo tai lửa cá mòi, ném chính xác vào trung tâm của đàn cá. Bắt một cái khác, bắt một cái khác, bắt một cái khác. Ồ, anh ấy đang xếp hàng. Ồ, anh ấy đang nhìn rất nhiều vào đó. Chúng ta đang ở quá xa, điều này là quá xa. Tôi sẽ hạ cánh máy bay không người lái. Sau một cuộc đấu tranh, gã to con này đã được kéo lên thuyền thành công. Nó cũng đánh dấu giai đoạn thứ hai của thách thức chuỗi thức ăn, hoàn thành thành công. Tiếp theo là chương cuối cùng của thử thách. Bắt một con cá mập khổng lồ. Để đối phó với kẻ yếu hàng đầu này, họ dùng nhân sâm bò vừa câu được và chiên. Cá chiên như công việc. Trường cá cũng được làm bằng bạc thủy tinh nhỏ hơn. Cá hán thu hút. Toàn bộ vùng biển tạo thành một bức tranh sống động về chuỗi thức ăn của cá lớn ăn cá nhỏ. Tuy nhiên, tại điểm câu cá mập đầu treo mặc định, họ không tìm thấy dấu vết của cá mập. Trong tuyệt vọng, hạm đội quyết định quay về phía nam để thử vận may. Thuyền trưởng Jason vừa lái thuyền, một bên ném miếng cá đã cắt xuống nước, làm túi mồi, hy vọng sẽ thu hút được cá mập ở xa. Ngay lúc này, họ tìm thấy trên mặt biển xa xôi có một chuỗi phao đánh cá thương mại nổi. Thuyền trưởng Jason kinh nghiệm lập tức nhận ra, bên dưới cấu trúc phao này thường tụ tập rất nhiều cá, cũng nhất định sẽ thu hút những người kém cỏi hàng đầu đến đây. Chắc chắn rồi, khi họ đến gần,
một bóng người khổng lồ đang ở dưới phao. Phi hành đoàn sôi sục, bởi vì họ nhận ra nó là gì. Lông anh ấy không phải là lông. Tôi đã nói với bạn rằng anh ấy không phải là xà chất lỏng màu trắng, áo sơ mi trắng vinh quang. Tôi đã nói với bạn anh ấy không phải là vinh quang. Mọi người đều bị một cảnh tượng trước mắt kinh ngạc. Con cá mập trắng này không quan tâm đến mồi nhử mà phi hành đoàn ném xuống. Thay vào đó, nó tạo ra nồng độ trên một chiếc phao màu cam, quan tâm sâu sắc khi mọi người quan sát propylene. Một cảnh tượng kinh hoàng đã xảy ra. Mẹ kiếp nhỏ của tôi lên kế hoạch cho cuộc sống của tôi. Họ thích tôi. Tôi đã nói với bạn rằng họ thích chúng. Hành động điên rồ này, đối mặt với phỏng đoán của thuyền trưởng Jason, những con cá mập trắng lớn tò mò này, vật nổi trên mặt biển, có ham muốn tấn công đặc biệt. Nắm lấy cơ hội, Ross lập tức câu cá bằng cá sâu, nhóm ném gần phao. Lần này, cá mập trắng lớn cuối cùng cũng bị thu hút bởi thức ăn thực sự. Một miếng đẩy mồi xuống, bánh xe dây phát ra tiếng hét chói tai, dây câu bị điên cuồng kéo ra ngoài. Sức mạnh của con cá mập trắng lớn này vượt xa sức tưởng tượng. Thuyền trưởng Jason phải đặt lực phanh của bánh xe cá tăng lên hơn 30 pound để trì hoãn nước rút của nó. Đây là một trận chiến kéo dài và khó khăn. Kiều Tây và bọn trẻ thay phiên nhau ra trận, cùng với con quái vật biển khổng lồ này. Giờ đấu tranh, nhưng ngay khi họ nghĩ rằng chiến thắng đang ở trong tầm mắt, tai nạn xảy ra. Trong một cú nhào lộn dữ dội, cá mập trắng cắn đứt hàng trăm cân, đường chính của lực kéo. Mọi người đều bị trầm cảm. Nhưng họ nhanh chóng nhận ra, đây không còn là cuộc thi câu cá nữa. Đó là một hoạt động tìm kiếm và cứu hộ, bởi vì phao và dây câu quấn quanh cá mập sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc bơi lội và săn mồi của nó, cuối cùng có thể khiến anh ta chết ngạt. Đội lập tức bắt đầu tìm kiếm, họ cần lái tàu đến gần và sử dụng cái móc cố gắng treo sợi dây nối phao. Sau nhiều lần thử, cuối cùng họ đã thành công một lần nữa với cá mập trắng lớn. Kết nối được thiết lập, lần này họ phát hiện đuôi cá mập dường như bị vướng vào dây câu. Nó khiến anh ta không thể bơi bình thường. Mục tiêu của phi hành đoàn trở nên rất rõ ràng: kéo cá mập lên thuyền, cởi trói cho hắn. Với sự hợp tác của mọi người, con quái vật này cuối cùng cũng được kéo vào. Kiểm tra trực quan chiều dài cơ thể của con cá mập 14 feet. Cân nặng có thể đạt 1.500 pound. Phi hành đoàn cẩn thận cắt dây câu và tháo thành công móc cá ra. Sau khi xác nhận cá mập được tự do, họ tháo dây thừng ra. Trên thuyền nổ ra tiếng reo hò như sấm. Họ không chỉ hoàn thành thành công thử thách chuỗi thức ăn hoành tráng, hoàn thành một cuộc giải cứu sinh mạng có ý nghĩa. Từ cá mòi khiêm tốn đến mấy chục cân bò cảng nhân sâm, cuối cùng là con cá mập trắng lớn nặng hơn 1.500 pound này. Thử thách thực sự của chuỗi thức ăn. Bất ngờ nhất, bức màn hạ xuống một cách hoàn hảo nhất. Thằng cá này điên quá. Một con cá ngừ 10 cân, hắn dùng làm mồi cá. Cô có tin được không? Ở các vùng biển khác bị ngư dân coi là đỉnh, cá ngừ Agalos chất lượng hàng đầu. Ở vùng biển sâu này của Mozambique, chỉ xứng đáng là một vé vào cửa địa ngục. Ở vùng biển hoang dã này của châu Phi, cá nhỏ tôm nhỏ thông thường căn bản không lấy được, chỉ với mồi tươi lõi cứng như vậy. Để dẫn ra những con thú khổng lồ thời tiền sử ẩn nấp dưới vực thẳm. Hôm nay, câu cá biển sông cứng trải dài 8.000 dặm về phía tây, đến nơi này được gọi là sa mạc và Ấn Độ Dương, quần đảo Bajaruto, nơi gặp gỡ sinh vật phù du phong phú và cá di cư. Đối với vô số đại dương khổng lồ, người ăn cung cấp các trang trại săn bắn hoàn hảo ra. Biển không lâu, sự khác biệt trên mặt biển, nó đốt cháy adrenaline của cả con tàu. Góc nhìn của máy bay không người lái, một quả bóng tai màu đen khổng lồ đang chơi trên biển, lăn mạnh trong nước bắn tung tóe. Nhiều con cá mập khổng lồ dài hơn 3 mét, giống như sói vào đàn cừu. Để có được vé vào cửa biển sâu, Cầu Tây nhanh chóng xuống gậy từ lịch sử của cá mập. Cướp một vài con cá ngừ Agalos, tiếp theo là đoạn mở đầu của dòng sông cứng. Treo toàn bộ dây quái vật của tuna vừa xuống nước. Cái chai nước nhựa trên mặt biển làm phao. Nó giống như bị trúng một nửa ngư lôi hạng nặng, trong nháy mắt bị một lực lượng khủng bố kéo xuống đáy biển. Chúng tôi đang ở trên. Máy uốn dây phát ra tiếng hét chói tai. Ross nhanh chóng đập mình vào máy chiến đấu, khóa dây an toàn. Một trận chiến bập bênh và sức mạnh thuần túy nổ ra. Lần đầu tiên mua sắc và xé. Tôi thường đặt anh ta trong một ông già Noel để lấy một khẩu súng trên thanh. Ôi mua. Một cái dài hơn 3 mét. Một con cá mập voi màu đồng nặng gần 400 pound cuối cùng bị buộc phải kéo lên khỏi mặt nước. Cát Putin đỏ, đó là một cuộc săn lùng cơ hội rất hung hăng. Người ăn, họ có cấu hình cơ bắp được sắp xếp hợp lý hoàn hảo và lực nổ mạnh. Quanh năm ở vùng nước ấm gần bờ biển. Họ không chỉ là những người cứng rắn trong đại dương, nhiều loại cá nặng. Kết thúc mơ ước của người chơi, đối tượng cực kỳ thách thức. Sau khi xác nhận danh tính của họ và hoàn thành việc mở rãnh, Ross nhanh chóng thả nó ra. Hãy để con thú này trở về biển sâu. Sau một thời gian ngắn khởi động, thuyền ngựa không ngừng, móng guốc chạy đến vùng nước sâu 200 đến 500 mét. Các mỏ ở đây đang trở nên hoang dã.
Sóng dữ dội và gió mạnh đan xen vào nhau, nhưng đây chính xác là thời tiết vàng để loại bỏ cá vảy ngựa. Thiết bị mồi với nhiều sequin màu xanh lá cây, vừa kéo một vệt trắng ở đuôi tàu. Một cần câu nặng đã bị một tác động tàn phá. Ở đó chúng tôi đi. Một chút Marlin. Được rồi đây nhìn. Trở lại hàng. Cùng với âm thanh điên cuồng của cuộn dây, trên mặt biển xa xôi, một con cá vảy ngựa xanh khổng lồ nhảy lên khỏi mặt nước như một quả đạn đại bác, lăn lộn điên cuồng trong không khí. Kiều Tây hai chân lụa trống vào thuyền, điên lắc dây cuộn vàng. Cuộc chiến người cá ly kỳ này cuối cùng kết thúc bằng chiến thắng của Kiều Tây. Một con cá vảy ngựa xanh nặng khoảng 200 pound đã được kéo thành công đến bên cạnh thuyền và được thả an toàn, sau đó cháy cao như sao chép và rán. Cảnh lại diễn ra, con cá vảy ngựa thứ hai cũng ra khỏi nước, hoàn toàn đốt cháy vùng biển hoang dã này. Lần này kiên trì đúng, thôi nào. Ha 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 ha. Cá Marlin liên tục nhảy lên mặt nước để rửa làm cho adrenaline của mọi người trên tàu tăng vọt. Tuy nhiên, thử thách của một vài ngư dân chỉ mới bắt đầu. Ngày hôm sau, nhóm nghiên cứu đến một điểm câu cá bí ẩn của Aladdin, cố gắng để có được nhiều hơn những con ngựa đen câu cá bằng tay cá, nhưng họ không bao giờ nghĩ đây là một bãi tập cho những kẻ săn mồi. Josh vừa sử dụng đĩa sắt màu hồng, nêu, điều chỉnh một anh chàng to lớn với sức mạnh buồn tẻ. Ngay khi anh ta cắn răng cố gắng rút dây, khi cảm nhận được cuộc đấu tranh của con mồi dưới nước, cần câu đột nhiên truyền đến một cảm giác nhẹ nhàng kỳ lạ. Hàng cá dưới nước sắp ra khỏi nước, bị cá mập của chồng cũ đá nửa đường, xinh xinh xé xuống. Ở vùng biển này, số lượng và mức độ xảo quyệt của cá mập ngoài sức tưởng tượng, chúng đủ thông minh để tránh móc câu. Chỉ lắc một nửa mồi, sau khi mất một số niêu đắt tiền liên tiếp, đội chỉ có thể cố gắng hết sức để dành thời gian với đội quân cá mập dưới nước. Chỉ cần động tác chậm hơn một giây, con cá bắt được sẽ trở thành một bộ xương không hoàn chỉnh. Trong trận đấu này, giới hạn của tốc độ, phi hành đoàn giàu kinh nghiệm Alberto đột ngột cướp được một tác phẩm điêu khắc kim màu xanh lá và một cái lò đo răng đầy màu sắc. Điêu khắc kim xanh và lò chổi bên tất cả đều thuộc về loại cá kém chất lượng mồi điển hình, một loài mang tính biểu tượng ở Ấn Độ Dương. Họ thường ẩn mình trong san hô sâu hàng chục mét, dạng san hô và khu vực đá có hàm răng cực kỳ sắc bén và ý thức lãnh thổ mạnh mẽ. Hai loại cá này không chỉ có bề ngoài rất dễ nhận biết, chất lượng thịt rất ngon, là loại cá thực phẩm hàng đầu được công nhận tại địa phương. Sau đó Josie cũng bùng nổ với sức mạnh đáng kinh ngạc từ miệng của một con cá mập khổng lồ. Đột ngột cướp một cái đầy đủ, một đội quân đầy vết răng cá mập khổng lồ, cá cỏ. Đối mặt với sự khiêu khích và cướp bóc điên cuồng không ngừng của cá mập, Josie hoàn toàn tức giận. Hắn quyết định từ bỏ kế hoạch câu cá bằng tay, chủ động tuyên chiến với nhóm bá chủ đáy biển này. Hắn một lần nữa lôi ra đội câu cá quái vật hạng nặng, chết một miếng cá tươi khổng lồ, bị khóa trên lưỡi câu, ném mạnh vào vùng nước đầy sát cơ này. Khoảnh khắc tay phải rơi xuống nước, như thể đã chạm vào một công tắc biển sâu nào đó, máy cuộn dây lập tức nổ ra tiếng hét chói tai. Ngay cả thân tàu cứng cũng bị sốc. 1 2 3 4 3 4. Đây là một trận đấu sinh tử không có đường lui. Cần câu hạng nặng bị kéo đến bờ vực vỡ, câu nhỏ thở hổn hển, cắn chặt răng, điên cuồng xoay tay cầm cắn, vật khổng lồ dưới nước thể hiện một lực kéo khủng bố tuyệt vọng. Hắn thậm chí còn cố chui xuống đáy tàu, cố gắng sử dụng cánh quạt ở dưới cùng của thân tàu, cắt dây treo chết người này đi. Phi hành đoàn căng thẳng nín thở, nhìn chằm chằm vào mặt nước. Sau một thời gian dài và đau đớn kéo cưa giới hạn, một màu xám khổng lồ đáng sợ cuối cùng cũng từ từ nổi lên trong làn nước biển xanh. Này không, anh ấy ở đó, nhìn kìa. Khi anh ta hoàn toàn phá vỡ mặt nước, toàn bộ thuyền viên đều phát ra tiếng kêu kinh ngạc không thể tin được. Đây là một kích thước lớn đến mức phóng đại khổng lồ bò cát. Hắn ở bên cạnh dây thuyền điên cuồng vặn vẹo thân hình khổng lồ, kích thích nước bắn tung tóe trên bầu trời. Nhìn thấy thân thể của con thú khổng lồ này dài gần 4 mét, cân nặng rất có thể vượt quá 700 pound, đáng kinh ngạc. Bụng to bất thường của nó có nghĩa là rất có thể anh ấy đang mang thai. Đó là lý do tại sao anh ấy rất nóng nảy và nguyên nhân của đói giết bò tót là thứ nguy hiểm nhất trên đại dương. Một trong những, chúng không chỉ có thân hình dày và chắc chắn, và hàm trên và hàm dưới rộng với lực cắn mạnh, nó có một hệ thống điều chỉnh áp suất thẩm thấu cực kỳ hiếm. Cạnh tranh trong chuỗi thức ăn này, vùng biển Mozambique cực kỳ tàn khốc, có thể phát triển đến kích thước cơ thể phóng đại như vậy, tuyệt đối là bá chủ xứng đáng của vùng biển này. Cảm nhận cái đầu này ở cự ly gần, nỗi kinh hoàng của những con thú khổng lồ thời tiền sử, Josie và phi hành đoàn cuối cùng đã chọn cắt dây dẫn. Hãy để vị bá chủ biển sâu này trở về vực thẳm. Đối với phần nấu ăn sau đó trở lại khu nghỉ mát, mặc dù đầu bếp sử dụng lá chuối đặc trưng của Mozambique và gia vị địa phương làm cho con cá cỏ đó trở nên cực kỳ ngon. Nhưng sau khi trải qua một trận chiến kinh hoàng như vậy, món ăn ngon dường như cũng là bối cảnh cho chuyến đi hoang dã này. Bắt đầu với một lõi cứng với toàn bộ mồi ghế cá ngừ,
đến hàng cá bị điên cuồng cắt đứt tuyệt vọng. Và cuối cùng, một trò chơi sử thi với một con bò đực khổng lồ 700 pound, biển sâu này ở Mozambique. Kết thúc với chúng tôi. Cái đẹp giải thích tham vọng nguyên thủy thực sự là gì? Đây là cảnh tượng thực sự xảy ra trên biển. Người đàn ông treo một con cá chiên 10 mấy cân lên móc cá, không chút do dự ném xuống biển. Rốt cuộc là muốn câu cá loại quái vật dưới biển nào để sử dụng mồi cá lớn như vậy? Đây chắc chắn không phải là câu cá biển bình thường, mà là một trận đấu quyền Anh đến thịt. Hôm nay trên du thuyền của thuyền trưởng Bridge, chào đón một cầu thủ bóng rổ cao 2,18 m, Donovan Klingon. Đối mặt với những kẻ bất lợi hàng đầu, người khổng lồ đất nhỏ này sắp trải qua nỗi sợ bị thống trị bởi những người khổng lồ đại dương. Du thuyền chạy hết tốc lực trên biển xanh. Ngay sau đó, những hình ảnh thú vị xuất hiện trên biển. Một con cá nhảy lên khỏi mặt nước, lướt sóng như thanh kiếm. Klingon nhanh chóng vào vị trí giữ chặt cần câu, bắt đầu cuộc chiến câu cá trên biển đầu tiên trong đời. Những người còn lại là những nhà vô địch chạy nước rút được công nhận trên biển. Cơ thể được sắp xếp hợp lý và cờ vua mang tính biểu tượng có thể khiến chúng nổ tung với tốc độ đáng kinh ngạc dưới nước. Đối mặt với người chơi tốc độ, Klingon có ưu thế về sức mạnh tuyệt đối, chỉ mất 5 phút để kéo phần còn lại lên thuyền. Hai người cùng nhau đưa nó ra biển sau khi trưng bày bong tàu. Lần đầu tiên thuận lợi. Lincoln có vẻ rất thoải mái, nhưng đây chỉ là khởi động cho trận chiến hôm nay. Nhấn mạnh những người khổng lồ biển sâu thực sự phải chuẩn bị mồi sống hấp dẫn nhất. Thuyền trưởng, mục tiêu của Josie là câu cá để làm khẩu phần cá lớn, nhưng trong liên kết này lại phát sinh một khoảng cách nhỏ. Đồng bạn Carter vất vả kéo lên một con cá chiên, vừa chuẩn bị cho vào bình nước lửa, kết quả lại bị đồng đội lợn không cẩn thận rơi xuống biển. Hãy để Josie che vòng tròn ngay lập tức. May mắn thay, Klingon nhanh chóng lấp chỗ trống, dùng cá mòi làm mồi dưới sự hướng dẫn của Josie, bắt thành công một con cá chiên đầy sức sống. Josie dạy anh ta cách giữ chặt chiến lợi phẩm và đặt vào ống thông cá ngừ đặc biệt. Trên du thuyền câu cá biển cao cấp ở nước ngoài, ống thông cá ngừ là một hiện vật cần thiết, có thể liên tục nhảy nước biển giàu oxy vào miệng cá sống. Hãy chắc chắn rằng con cá trước khi bị ném xuống biển làm giữ sức sống đỉnh cao. Trong mắt của những kẻ săn mồi biển sâu, cá chiên sống chắc chắn là một sự cám dỗ chết người. Mồi đã sẵn sàng, điểm nổi bật. Bridges thắt lưng câu cá chuyên nghiệp cho Klingon. Vì lý do chiều cao, vị trí thắt lưng rất gần. Đối thủ nặng ký đầu tiên là cá hổ phách được gọi là bò man dợ biển sâu. Kiều Tây khéo léo đem móc câu xuyên qua mồi lửa, hàm trên và hàm dưới ném xuống biển, chỉ vài giây, cần câu nặng. Khoảnh khắc bị kéo và uốn cong bởi khoảng cách khủng bố. Cá hổ phách trong vòng câu cá, ngoài ra còn có một biệt danh lớn, nó được gọi là dạn san hô. Một khi họ cắn câu, sẽ giống như một con lừa hoang bướng bỉnh, tuyệt vọng chạy về phía đá ngầm. Klingon ngay lập tức cảm nhận được trước đây, cảm giác áp bức chưa từng có, cắn chặt răng, cố gắng hết sức để chống đỡ cần câu. Hạn chế khó khăn, dễ dàng câu cá vừa rồi đã biến mất. Thay vào đó là đầu đầy mồ hôi. Thực sự ô bạn tìm thấy trái tim mới. Được cổ vũ bởi tiếng hét của Kiều Tây, sau một trận chiến bập bênh dài, một con cá hổ phách khổng lồ cuối cùng cũng vỡ nước. Nhưng đó vẫn không phải là giới hạn. Kiều Tây đang để mắt đến vùng biển này, một loại siêu khổng lồ khác. Vật chất chúng được gọi là ống cá ngừ, chúng tôi gọi chúng là panitas trước đó. Đối mặt với loại quái vật này, phía tây cây cầu treo cả một con cá chiên sống động. Mồi vừa chìm xuống đáy biển, cột câu đập mạnh xuống biển. Ồ ồ ồ, cậu bé, đưa tay lên, không có thực. Đôi cánh của Klingon bị kẹt trên bong. Tận dụng trọng lượng khổng lồ 2m18 để cố gắng lùi lại, thử chống lại lực kéo dưới nước đủ để kéo người xuống vực thẳm. Đổ mồ hôi lớn điên cuồng lăn xuống, quần áo được ngâm hoàn toàn, dưới sự bảo vệ của bạn bè. Một cái nặng hơn 300 pound, những con thú khổng lồ cổ đại với những đốm nâu trên bề mặt cuối cùng nổi lên mặt nước, ngay khi mọi người nghĩ rằng lõi cứng khi chuyến đi sắp kết thúc. Bất ngờ lớn hơn, mồi khổng lồ dưới nước một lần nữa bị sinh vật biết nuốt một miếng. Máy cuộn dây phát ra tiếng hét chói tai. Lần này đối thủ vô cùng bạo lực. Người đàn ông sau khi Carter vật lộn trên ghế chiến đấu trong một thời gian dài, thể lực thấu chi. Carter muốn một xác Donovan khai thác. Carter bước lên. Klingon thấy vậy quyết đoán tiếp nhận. Hai anh chàng cứng rắn thay phiên nhau ra trận, mở ra một cuộc rút thăm ly kỳ với những người khổng lồ bí ẩn dưới nước. Trận đấu trên sông khi bóng người khổng lồ màu xám đậm đó khi xuất hiện trong nước biển trong vắt, mọi người đều kêu lên, được sinh ra. Đây là một cái dài 9 feet. Một con cá mập nặng 300 pound. Cá mập kim đuôi lớn có tính cách cực kỳ hung dữ, hợp lý và tuyệt vời, là một trong những kẻ săn mồi nguy hiểm nhất ngoài khơi. Con thú dữ dội này lăn lộn trên mặt biển, mãi đến giây phút cuối cùng mới bị hai người hợp lực chế ngự, khi con cá mập khổng lồ biến mất trong màu xanh đậm. Chuyến đi câu cá cực đoan hôm nay đã kết thúc hoàn hảo, từ cá vây cực nhanh, đến sức mạnh tuyệt vời cá hổ phách, đến 300 pound cá mú. Cuối cùng dùng kim đuôi lớn giết trục F. Klingon cắt cảm nhận được con quái vật biển sâu thật đáng kính, sức mạnh khủng bố của sợ hãi. Đây có lẽ là phần hấp dẫn nhất của câu cá biển lõi cứng, luôn đầy bất ngờ và thách thức. Bạn có thể tưởng tượng không, trên biển sâu đầy sóng gió, một cái to như hai thùng bia khổng lồ cạnh nhau,
Quái vật biển sâu nặng hơn 600 pound rơi ra khỏi nước. Trên lưng thô ráp của anh ấy, mật độ đầy những vết sẹo cắn trắng kinh hoàng. Cơ thể khổng lồ lăn điên cuồng bên cạnh tàu cao tốc, đánh thức những tia nước dữ dội cao nửa người. Đây không phải là hiệu ứng đặc biệt của phim, nó thực sự xảy ra ngoài khơi bờ biển Florida. Địa điểm câu cá hạt nhân, hôm nay cả một con cá voi sống bị ném xuống vực thẳm như mồi nhử, dẫn đến rốt cuộc là loại quái vật dưới biển nào. Lần này câu cá biển cao cấp đi về phía Tây Cầu với hai người đàn ông được cho là mạnh nhất trên bề mặt, đến vùng biển đầy những điều chưa biết này. Một là nhà vô địch đấu vật thế giới, Duck, người còn lại là nhà vô địch sức mạnh thế giới Ryan. Biển ngoài khơi Florida hôm nay không yên tĩnh, gió cuốn lên sóng lớn, làm cho độ khó câu cá biển sâu tăng vọt. Vì sự an toàn, Josie với sợi dây lười biếng dày, cần câu nặng, cố định trên cọc xem của tàu cao tốc. Duck dẫn đầu. Josie sẽ treo một công việc khổng lồ, đội câu mồi cá ném xuống biển, còn không quên trêu chọc đội đặc nhiệm Duck. Tuy nhiên, động vật ăn thịt biển sâu không bao giờ cho con người thời gian để thở, xuống nước không lâu, một lực kéo áp đảo được truyền lên ngay lập tức. Cần câu nặng bị kéo thành một vòng cung khủng khiếp trong nháy mắt. Đỏ mặt, cánh tay nhẹ nhàng tức giận, trong cổ họng phát ra tiếng gầm của kẻ địch như dã thú. Anh ta lập tức tiến lên, ôm chặt eo Duck. Sợ nhà vô địch mạnh mẽ này bị vật khổng lồ kéo xuống vực thẳm biển Florida. Nhờ sự hội tụ của các dòng hải lưu ấm áp, địa hình dưới nước phức tạp, đó là nơi săn bắn hoàn hảo cho nhiều người khổng lồ sơn lót. Sau vài vòng kéo dữ dội, một con cá mú khổng lồ nặng hơn 400 pound cuối cùng nổi lên mặt nước. Con cá mú khổng lồ này là bậc thầy phục kích trong đại dương, thích ẩn nấp gần đá ngầm. Một khi phát hiện con mồi sẽ lập tức mở miệng lớn, hít con mồi vào bụng cùng với nước biển. Hình xăm trán thở hổn hển, sức mạnh này giống như khổng lồ. Sau khi sợi dây bungee lớn xác nhận cơ thể của cá hồi, Ross nhanh chóng cắt dây câu và thả ra. Nhìn thấy sức mạnh của những con quái vật biển sâu, Ryan đeo găng tay chống trượt và lấy cần câu. Josie đặc biệt chọn cả một con chiên nhỏ béo ngậy, cá làm mồi nhử. Loại mồi sống này giàu dầu mỡ và mùi máu, có sức mạnh tổng hợp chết người chống lại loài cá ăn thịt lớn. Tay phải từ từ chìm xuống vực thẳm, đột nhiên cần câu chìm mạnh. Người đến thuận thế phát lực, đừng quên hét vào đồng hồ thông minh. Bắt đầu huấn luyện kháng chiến, bắt đầu tập luyện rèn luyện sức đề kháng. Đồng hồ lập tức phát sóng, nhịp tim của anh ta đã tăng lên 150. Nhưng lần này đối thủ dưới nước giống như một con bò ngoan cường, tiếp tục kéo liên tục buồn tẻ. Sau khi kéo thuyền lại gần, mọi người mới phát hiện ra đây là một y tá nặng 200 pound. Y tá giết tính cách tương đối ngoan ngoãn, nhưng khi được điều chỉnh, thường thể hiện sức chịu đựng cực kỳ bền bỉ. Cấu trúc cơ bắp và chuyển hóa năng lượng của cá mập khác với cá mú. Cá mú có lực nổ mạnh nhưng chạy nước rút vài lần sẽ hết sức, nhưng cá mập có thể chạy marathon, kéo mãi lên mặt nước cũng không chịu dừng lại. Con cá mập y tá này rõ ràng chỉ là một màn khởi động. Kiều Tây treo lại mồi. Cơn ác mộng biển sâu thực sự đã đến. Cần câu lập tức gặp phải đòn tàn khốc. Ryan, cơ mặt bị biến dạng hoàn toàn, cắn chặt răng, cố gắng xoay cuộn dây. Quái vật dưới nước dường như có sức mạnh vô hạn. Ryan ngả người ra sau và hét lên nằm xuống, gần như biến mất. Không kết thúc, tôi không thể làm những gì bạn có thể làm, những gì bạn có thể làm. Kiều Tây và bạn bè điên cuồng cổ vũ, ôm chặt lấy Ryan từ phía sau. Sau một thời gian dài tiêu thụ đau đớn, đứng dưới mặt nước cuối cùng cũng xuất hiện một cái khiến người ta sợ hãi, bóng tối lạnh lẽo. Khoảnh khắc anh ấy thoát ra khỏi nước, toàn bộ thuyền viên đều kêu lên. Đó là một con bò đực cái to lớn đến mức phóng đại. Thân hình to như 2 thùng bia. Trên da đầy những vết chảy xước màu trắng. Ross vui mừng chỉ ra, đây đều là những dấu ấn để lại khi giao phối. Trong thế giới của những con bò, con đực sẽ dùng răng cắn chết con cái. Cơ thể cố định, vậy con cái trưởng thành trải qua nhiều lần sinh sản thường, vết sẹo. Ross phán xét con bò đực khổng lồ này chắc chắn đã giết hơn 600 pound, thậm chí còn nhiều hơn kỷ lục mọi thời đại 517 pound của Florida và nặng hơn 100 pound. Nhóm nghiên cứu dùng dây thừng dày để buộc đuôi anh ta, cắt móc cá và thả nó ra. Ngạc nhiên Ryan thể hiện mình thanh vàng bạo. Tiền xu, vừa rồi cái kia cực hạn kéo. Nhịp tim cao nhất của nhà vô địch 42 tuổi, tăng lên 189, từ 400 pound phục kích bậc thầy cá mú khổng lồ, đến sức chịu đựng tuyệt vời y tá giết, lại đến cái được bao phủ bởi huy chương sinh sản, thậm chí có thể phá kỷ lục hàng tuần 600 pound, bò tót khổng lồ giết. Trò chơi biển sâu này giải thích hoàn hảo về lõi cứng ở nước ngoài, sự quyến rũ cuối cùng của câu cá biển. Bên dưới màu xanh khó lường này luôn ẩn giấu khoảng cách thách thức giới hạn của con người. Nếu là ngươi đối mặt với con quái vật dưới biển nặng hơn 600 pound, bạn cảm thấy sức mạnh thể chất của bạn có thể hỗ trợ mấy vòng. Một con cá mập khổng lồ mở miệng chậu máu dưới nước, điên cuồng cắn mồi khổng lồ treo. Khoảnh khắc khuấy động mụn nước khắp bầu trời. Bạn có tin được sức mạnh bùng nổ của quái vật biển sâu đáng sợ đến mức nào? Đầu này nặng hàng trăm bảng Anh của các lãnh chúa biển sâu không chỉ nuốt một miếng mồi cá lớn, đang bị dây câu, trong tình huống tuyệt vọng quấn lấy đuôi, với một cú ngã chết chóc dữ dội, phá vỡ đường đảo dây thép số 22.
Dưới vùng biển này, rốt cuộc còn ẩn giấu cái quái vật khủng bố gì nữa? Hôm nay Josie và nhóm của anh ấy ở ngoài khơi bờ biển California đầy nguy hiểm này, bắt đầu một cuộc săn sông cứng kéo dài 7 ngày. Mục tiêu của họ chính là cây gậy kéo thuyền nhỏ trong truyền thuyết. Và lãnh chúa biển sâu, cuộc phiêu lưu của họ khởi hành chính thức từ hòn đảo Catarina đẹp như tranh vẽ. Cùng đi còn có một vị khách nặng ký, lễ hội chuyên gia bò sát nổi tiếng. Nhưng nhiều người không biết, trước khi trở thành cha đỡ đầu của vòng tròn thú cưng, Jay thực ra là một người có ngư dân chuyên nghiệp 10 năm kinh nghiệm. Con tàu vừa ra khơi không lâu, họ may mắn gặp được một nhóm lớn đang bắt ăn cá heo, xung quanh có những lá cờ xanh đang nhảy điên cuồng. Cá ngừ, đối với bất kỳ người đam mê câu cá biển nào, đây là cơ hội không thể bỏ qua. Cần câu lập tức bị một lực lớn kéo thành đầy cung. Con cá ngừ đầu tiên dễ dàng bị mắc câu như vậy, đường cong từ cần câu, độ và tốc độ xuất hiện. Đây chắc chắn là một gã không nhỏ. Sau một cuộc đấu tranh ngắn ngủi và mạnh mẽ, một cái cỡ lớn, kiểm tra trực quan hơn 90 pound cá ngừ khí xanh được kéo lên khỏi mặt nước thành công, có một khởi đầu hoàn hảo cho chuyến thám hiểm này. Sau đó, khi chiếc thuyền tiếp tục tiến về phía trước, trên mặt biển xuất hiện một cảnh tượng thậm chí còn ngoạn mục hơn, một cuộc săn mồi quy mô chưa từng có đang diễn ra. Vô số cá ngừ trên mặt nước điên cuồng nổ nước. Và ngay khi mọi người đã sẵn sàng, một con cá voi khổng lồ đột nhiên lao ra khỏi mặt biển từ bên dưới bãi cá, mở cưa ra, nuốt hàng tấn cá và nước biển. Cảnh tượng gây sốc này làm mọi người trên thuyền kinh ngạc. Sự xuất hiện của cá voi không làm phân tán đàn cá, cần câu của Andy lại truyền đến tiếng động của loài cá. Thay thế Andy, bắt đầu một trận chiến bập bênh dài. Người ngư dân 61 tuổi này, mặc dù miệng kêu đau, nhưng trong ánh mắt lại tràn đầy tuổi trẻ phấn đấu, tập trung đánh cá lớn. Vui mừng cuối cùng, một con cá ngừ cờ xanh khổng lồ nặng 125 pound bị bắt thành công. Ngày đầu tiên của chuyến đi rất hiệu quả. Ngày hôm sau, nhóm nghiên cứu chuyển mục tiêu sang kết nối hung dữ hơn, hôn giết để hấp dẫn cái này biển sâu bá chủ. Chị đã nghĩ ra một phương án dụ cá hoàn hảo. Hắn chuẩn bị 3 cái đầy vàng, thùng thịt vụn cá hồi lớn, khoan lỗ ở đáy và nắp thùng. Sau đó kết nối chúng bằng dây thừng và buộc chúng vào đối trọng. Như thế này, 3 thùng trẻ em, nó sẽ phân bố theo chiều dọc 30 feet dưới nước, 15 feet và 3 độ sâu khác nhau trên mặt nước. Khi dòng hải lưu lan rộng, tạo thành một bức tường mồi dọc không thể bỏ qua, tăng đáng kể phạm vi mồi cá. Bộ thiết bị lõi cứng này vừa xuống nước không lâu, một cái nĩa hôn khoảng 300 pound bị hấp dẫn. Anh ấy có vẻ rất phấn khích, liên tục tuần tra xung quanh tàu cá, sau đó hắn cắn vào con cá mà Kiều Tây đặt xuống. Con cá mập này tuy kích thước không nhỏ, nhưng nó vẫn còn xa mục tiêu mà họ đang mắc kẹt. Trong lúc đánh nhau, trên biển còn xuất hiện 2 cái mỡ lá khổng lồ, dường như bị thu hút bởi khung cảnh náo nhiệt ở đây. Sau 20 phút căng thẳng, Josie cuối cùng cũng kéo được con cá mập này đến bên cạnh thuyền. Đây là một con cá mập cực kỳ hung dữ, bị kéo vào thuyền đánh cá vẫn đang vật lộn. Và đây chỉ là một con cá mập hôn trẻ. Và Josie, họ muốn câu cá là kích thước cơ thể ít nhất là gấp 3 lần cá này. Tuy nhiên sau đó xuất hiện một con cá mập hôn nặng 400 pound khác, chỉ ở lại một thời gian ngắn rồi bỏ đi. Cho đến ngày thứ 3, cuối cùng họ cũng bắt được một ông lớn thực sự. Sức mạnh của nụ hôn này hơn bất cứ đối thủ nào trước đây. Nhảy đi em yêu, nhảy đi chúng tôi, nhảy đi chúng tôi, nhảy đi. Ha ha ha. Ha ha ha. Sau một thời gian dài cưa máy, Andy quyết định đeo găng tay vào, cố gắng kéo dây bằng tay không để chinh phục cuối cùng. Nhưng ngay khi con cá mập đến gần thuyền, tai nạn xảy ra. Bạn đã bao giờ thấy điều đó trước đây chưa? Chúa ơi, số 22 giây của tôi nhìn vào đó. Nhìn thấy kế hoạch cát rơi vào bế tắc, Ross quyết định thay đổi suy nghĩ, đi đến Oxmed, gặp gỡ gia đình Herman huyền thoại, thử thách săn một con cá kiếm khổng lồ biển sâu bằng lao. 3 thế hệ gia tộc Herman đã ở vùng biển này, cá sấu sống, một chuyên gia cá kiếm thực sự. Những nghi ngờ của họ đang nhìn họ. Những S-100C chiến đấu. Đầu tiên, họ sẽ thuê một máy quan sát, tìm kiếm trên phạm vi rộng 800 feet trong không khí. Bên dưới vùng biển này, đó là một hẻm núi dưới biển sâu hàng nghìn feet. Cho rằng sau khi săn mồi ở biển sâu lại nổi lên mặt nước ấm, thói quen tiêu hóa và phơi nắng. Điều này cho phép phi công dễ dàng phát hiện chúng từ trên cao. Một khi tìm thấy mục tiêu, phi công sẽ hướng dẫn chính xác qua radio. Thuyền đánh cá bên dưới tiếp cận. Thuyền trưởng, theo lệnh của phi công, liên tục điều chỉnh hướng đi, và cá sai bảo vệ ZANE sau đó đứng ở mũi tàu kéo dài, trên kệ quan sát hẹp. Cầm một cây lao dài, tập trung chờ đợi thời điểm tốt nhất để ném. Lần đầu thử, mặc dù máy bay đã dẫn đường cho tàu đến ngay phía trên, nhưng do sự dịch chuyển nhỏ của con tàu và sự lặn của cá, tạm thời giáng một đòn chí mạng, tiếc nuối thất bại. Cơ hội thứ hai đến rất nhanh, máy bay lại tìm thấy mục tiêu, lần này trong phi công. Với sự hợp tác hoàn hảo của thuyền trưởng và người điều khiển máy bay không người lái, sau khi nắm bắt cơ hội thoáng qua để cắm vào, đánh chính xác. Khoảnh khắc của cá, phi hành đoàn sẽ kết nối ngay lập tức, một loạt phao trên dây lao xuống biển. Những chiếc phao này không chỉ có thể tiếp tục tiêu thụ sức mạnh của cá, một trong số đó có định vị vệ tinh,
và đảm bảo rằng họ sẽ không đi theo vứt con thú khổng lồ đang chạy trong biển sâu này, cho rằng đó là kẻ hủy diệt thực sự của biển. Ngay cả khi bị đánh, chúng có thể chiến đấu hàng giờ hoặc hơn. Sau hơn 1 giờ chờ đợi và theo dõi, sau đó nhóm bắt đầu thu hồi dây thừng. Khi con số khổng lồ đó khoảnh khắc xuất hiện dưới nước, mọi người đều bị sốc bởi kích thước của anh ấy. Cuối cùng, thanh kiếm khổng lồ nặng 450 pound này, con cá đã được kéo lên bong thành công. Trên nụ hôn dài của hắn đầy những vết thương do chiến đấu để lại, không hổ thẹn được mệnh danh là đấu sĩ trên biển. Ngay từ đầu bị hiếp hôn giết, dễ dàng phá hủy câu cá, đến cuối cùng thành công săn được cá kiếm mạnh mẽ không kém. Cuộc thám hiểm biển sâu khó khăn này kết thúc với một chiến thắng hoàn hảo.